Hey, xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem qua một lượt về những thay đổi sắp tới ở bản 8.0 anh em nhé. Rồi, trên màn hình anh em đang được nhìn thấy cái giao diện chào mừng của bản 8.0 về một cái siêu pháo đài bay sắp tới. Đây chính là cái Super Weapon mà nhà phát hành đã nêu ở trong bản roadmap vừa rồi. Và chúng ta có thêm hai cái công trình mới là Combat Hub và Super Alloy Foundry, tức là cái nhà máy tinh chế, nhà máy luyện kim. Ok, nhấn go một cái. Rồi, thông tin đầu tiên là chúng ta sẽ có cái thay đổi về các ngôi làng ở trên bản đồ là R4 và R5 và các sĩ quan an ninh sẽ có khả năng xây dựng các Titan, và sau khi các cái Titan này xây dựng xong nó có khả năng bảo vệ các căn cứ, tức là tăng thêm một cái lớp khiên chắn nữa cho những căn cứ đứng ở trong lãnh thổ của ngôi làng đó. Và để tấn công được các Titan này thì chúng ta phải sử dụng các máy bay ném bom Sky Fortress, hay còn gọi là các pháo đài bay. Đấy. Và những thành viên chúng ta có thể sử dụng các máy bay do thám để sửa chữa lại các Titan mà kẻ địch đã tấn công, cũng như là sửa chữa các siêu pháo đài bay của bên mình. Đó. Và đối với bên mình muốn tấn công kẻ thù thì chúng ta muốn tấn công vào căn cứ Titan của kẻ thù thì chúng ta cũng sẽ phải khởi động một cái tập đoàn quân hay một cái rally. Cái thuật ngữ rally này nó rất giống với những game chiến thuật mà chúng ta đã chơi, ví dụ như là Rise of Kingdom hoặc là Lost Mobile. Đó là chúng ta sẽ triệu tập rally và những thành viên trong liên minh có thể gửi quân vào cái rally đó để tấn công vào các công trình Titan này. Thì ở trong Rise of Kingdom nó là thủ cờ, thủ đèo hoặc là thủ gate. Đấy, hoặc trong Lost Mobile là chúng ta sẽ rally vào căn cứ của người chơi nhỉ. Đấy. Rồi, để tấn công được các Titan của đối phương thì bên mình sẽ sử dụng các siêu pháo đài bay là Sky Fortress, chính là các rally chở quân đến tấn công vào các Titan này. Nhìn Titan thì mình thuật ngữ thì nghe có vẻ rất là liên quan đến robot, đúng không? Nhưng mà chúng ta nhìn thấy nó giống một cái pháo đài nhiều hơn. Nhưng mà nhà phát hành thì lại không muốn nó nhắc đến cái pháo đài đó, thì bởi vì nó có thể nhầm lẫn đối với các công trình khác, mình đoán là như vậy. Rồi, đây là một cái hình ảnh liên quan đến trường hợp là chúng ta có thể sử dụng máy bay do thám để sửa chữa các siêu pháo đài bay trong quá trình đang tấn công hoặc là đang bay. Như vậy là máy bay do thám sẽ có ích hơn ở trong phiên bản 8.0 tới đây. Đó. Và người chơi chúng ta cũng có thể là ở trong liên minh chúng ta có thể tham gia vào các cuộc biểu tình, sử dụng các siêu pháo đài bay này để tấn công các căn cứ của các cái Titan nhé. Trong quá trình mà các cái siêu pháo đài bay đó nó vẫn còn đang tấn công ở bên ngoài nhé. Đó, đây là hình ảnh mà cái Titan nó phát nổ và sẽ trở về trạng thái là cái ngôi làng bình thường. Và như vậy là chúng ta sẽ có thể là phá hủy ngôi làng, đốt cháy ngôi làng và xây dựng đất đai giống như trường hợp bình thường. Ok. Đó. Và khi mà tiêu diệt như vậy xong là chúng ta cũng có thể sử dụng các siêu pháo đài bay này để tấn công vào các căn cứ của người chơi. Như vậy là người chơi sẽ phải phòng thủ nó khá là mệt mỏi đấy. Ok. Ở đây đầu tiên chúng ta nhìn thấy hai cái công trình này. Ở đây mình đã nâng cấp được hai công trình này rồi. Vào game thì chúng ta có thể xây dựng ngay hai công trình này, nó khá là rẻ. Và chúng ta có thể nâng cấp bằng các nguyên liệu, vật liệu xây dựng giống như các công trình khác. Và xin lưu ý là các công trình này có thể cho phép chúng ta lượng lực chiến nhất định, và chúng ta có thể hoàn thành nó ở trong các sự kiện lãnh thổ pháp lý để tận dụng các cái hoàn thành nhiệm vụ. Và nó sẽ có 32 level. Ở level thứ 32 chúng ta có thể triệu tập một cuộc biểu tình lên đến 12 người chơi cùng tham gia. Và lượng độ bền tối đa của siêu pháo đài bay là 1,25 tỷ và lượng kháng của nó là 100% kháng. Được chưa? Đó, nhấn upgrade rất là rẻ.
Và công trình thứ hai đó chính là nhà máy luyện kim. Cái nhà máy luyện kim này sẽ đưa ra những cái nguyên vật liệu dạng là kim loại, siêu kim loại, loại thép kim loại. Đấy, chúng ta có thể sản xuất nó theo giờ. Đấy, ví dụ như hiện tại là mình đang ở trong một liên minh mà nó đang giảm cho mình là còn có 38 phút thôi. Đấy, mỗi lần sản xuất được 10 cái Superanoid này. Đó, hay còn gọi là cái cục thép hiện đại đó. Đó. Và khi mà chúng ta có đủ số lượng cục thép này thì chúng ta có thể chế đồ. Đấy, luyện vào chế. Và chế thì cái chúng ta có thể cho vào cái phần cán thép thì nó sẽ cán này ra thành các cái mảnh thép này. Cái mảnh thép này sẽ được dùng để nghiên cứu công nghệ sau. Và cái công nghệ đó là cái gì thì có lẽ là chúng ta sẽ đợi ở phần sau của video clip. Rồi, để chế được cái này thì chúng ta sẽ cần phải có một nguyên vật liệu là cái cục này. Đấy, cái dầu cán này. Dầu cán này thì chúng ta có thể mua một ngày là mua được 5 cái. Đấy, và mỗi cái thì sẽ tiêu tốn là 4.000 vàng một cái cục này. Và một cục này thì chế được 100 cái tấm thép, rất là đắt đỏ nhỉ. Đấy, cục này thì mình cũng chưa rõ là cục này thì chúng ta có thể kiếm được ở nguồn nào khác ngoài cái việc là mua bằng vàng này hay không. Ok. Rồi, tiếp quay trở lại về cái Combat Hub này. Cái Combat Hub này thì chúng ta sẽ là cái nơi mà để triệu tập quân đội của những người chơi khác ở trong liên minh, gửi quân đội vào đây cho chúng ta. Thì nếu như ai đã từng chơi các trò chơi liên quan đến Rise of Kingdom hoặc là Lost Mobile thì chúng ta đều không xa lạ gì về cái tòa nhà này. Tòa nhà này là nơi mà chứa các cái quân đội của người chơi trong liên minh gửi vào. Thì việc nâng cấp mà càng cao cái tòa nhà này thì sẽ giúp chúng ta có càng nhiều lượng quân. Đó, ok. Càng nhiều lượng quân để chúng ta có thể sử dụng hơn. Rồi, thế thì ở đây nó sẽ có thêm hai cái nút nữa là nút Alienware và nút View. Đây là cái này là nút mà để chúng ta xem là trong liên minh những người chơi nào đang triệu tập các cái cuộc biểu tình để tấn công vào Titan hoặc là tấn công vào căn cứ của người chơi mà sử dụng cái siêu pháo đài bay. Còn cái tập đoàn quân thì nó vẫn là cái cuộc tập đoàn quân bình thường này thôi nhé. Chúng ta cũng có thêm một cái nút nữa là liên quan đến Titan, là hệ thống cái Titan này. Và mỗi một liên minh sẽ được xây dựng tối đa 5 Titan ở trong cái cấp độ City 3. Còn lên đến City 4 thì chúng ta sẽ có thêm 5 Titan nữa là 10. Đấy, và những cái người để xây dựng được thì chỉ là các sĩ quan R4, R5 và các sĩ quan mà là dạng sĩ quan an ninh. Đây, chúng ta sẽ có thêm một cái mục nữa là cấp độ sĩ quan an ninh. Đấy, thì cái sĩ quan an ninh này nó sẽ là những người mà làm nhiệm vụ xây dựng các Titan, chỉ định xem là xây dựng ở đâu, xây dựng như thế nào nhé. Đó. Rồi, chúng ta sẽ đi sâu hơn một chút về cái siêu pháo đài bay để xem nó sẽ như thế nào. Cái siêu pháo đài bay này là thực ra là nó là cái nơi để chứa những quân đội của người chơi gửi vào trong cái cuộc biểu tình. Và cái người tạo ra siêu pháo đài bay này sẽ là chủ rally. Chủ rally này sẽ thực hiện tấn công vào các Titan hoặc căn cứ của người chơi, hoặc là các công trình, các cái pháo đài hắc quạ nhé, pháo đài hắc quạ. Thế thì để thiết lập được cái cuộc biểu tình thì chúng ta sẽ cần phải giới hạn về thời gian. Giới hạn về thời gian, đây mình sẽ minh họa cho chúng ta cái việc là thử rally cái này xem nào. Basic Skyfortress. Đấy, mắc độ bền là 30.000. Tối đa là 5 người tham gia. Nó 10 phút, 15, 30. Rồi chủng loại quân đội mà mình cần cái gì. Đấy, tính chiến thuật nó cũng cao lên rồi. Mà mỗi lần tạo mất 500. Căng nhỉ. Đấy, mình chưa có cái nào anh em ạ. Rồi, tiếp tục này. Và cái người mà tạo ra các cuộc biểu tình thì sẽ phải chọn về mặt thời gian. Chúng ta sẽ chọn thời gian để khởi tạo, ví dụ 5 phút, 10 phút, 20 phút hay là 30 phút. Và sau khi trong cái quá trình thời gian chuẩn bị này kết thúc thì cái siêu pháo đài bay đó sẽ bắt đầu khởi động cái cuộc tấn công. Và người chơi sẽ vẫn có thể gửi các cái quân đội của anh ta vào trong cái siêu pháo đài bay này. Và chúng ta cũng có thể sử dụng máy bay do thám để sửa chữa cái siêu pháo đài bay trong cái quá trình mà nó bay đến tấn công các Titan của kẻ thù. Và sau khi cái siêu pháo đài bay này bắt đầu khởi động thì nó sẽ tự động tấn công vào mục tiêu, chứ chúng ta không thể điều khiển được nữa. Chúng ta không thể thay đổi được mục tiêu, chúng ta không thể gọi được nó. Và
các cái siêu pháo đài bay của bạn sẽ tấn công vào mục tiêu khi mà nó đến nơi, và trong cái quá trình tấn công thì tất cả những quân đội của người chơi ở trong siêu pháo đài bay đó sẽ không bị tấn công. Đấy, mà chỉ có cái xác của siêu pháo đài bay bị phá hủy thôi. Mà một khi nó phá hủy thì cái cuộc biểu tình đó sẽ kết thúc, và toàn bộ những cái đơn vị quân đội của người chơi sẽ quay trở về căn cứ của mình, chứ nó cũng không bị tiêu diệt, được chưa? Đó. Và sau khi mà các cái siêu pháo đài bay mà nó tấn công được mục tiêu xong và nó quay trở lại căn cứ của mình xong, thì cái cuộc biểu tình đó sẽ kết thúc, và tất cả người chơi cũng quân đội của người chơi cũng sẽ quay trở về. Đấy. Thế thì để làm thế nào để tạo được các cuộc biểu tình đó thì trong này người ta cũng đã lý giải rất là rõ rồi. Đầu tiên là mình sẽ lựa chọn mục tiêu cần để tạo ra các cái cuộc biểu tình. Sau đó là cái người tạo lập cuộc biểu tình sẽ phải sử dụng cái kim loại, siêu kim loại để xây dựng lên một cái siêu pháo đài bay và bắt đầu khởi tạo một cái rally, một cái cuộc biểu tình. Đó, và tiếp tục là thời gian kêu gọi để những người chơi trong liên minh đóng góp quân đội của người ta, được chưa? Đấy, thế thì cái lượng độ bền của siêu pháo đài bay sẽ phụ thuộc vào cái gì? Chúng ta hãy đọc kỹ một chút. Lượng độ bền tối đa của siêu pháo đài bay được xác định dựa vào cái lượng cái công trình Combat Hub của người chơi, chính là cái 1,25 tỷ lúc đầu mà mình show cho anh em xem. Cái khả năng nghiên cứu của người chơi và lượng mức độ cấp độ sao tối đa của đơn vị quân đội mà chúng ta có ở trong. Và khi mà cuộc biểu tình này tấn công vào các Titan thì cái độ bền tối đa của siêu pháo đài bay sẽ là một cái giá trị bình thường, và lượng HP bắt đầu sẽ là 5% của lượng HP lớn nhất. Đấy, sau đó là các cuộc biểu tình chống lại base thì lượng HP lớn nhất sẽ là 1% của lượng HP bình thường. Cái này có lẽ là đọc nó hơi rối rắm một chút. Anh em giỏi toán thì có thể là suy ngẫm một chút về cái giá trị này để xem nó ảnh hưởng như thế nào nhé. Và khi mà các siêu pháo đài bay này tấn công vào các Titan thì các thành viên của liên minh cũng có thể sử dụng máy bay do thám để tăng cường độ bền, sửa chữa độ bền của các siêu pháo đài bay. Và mỗi một cái phần sửa chữa sẽ hồi phục 5% độ bền. Và khi siêu pháo đài bay mà tấn công lại căn cứ thì độ bền sẽ không thể được sửa chữa. Cái này là một cái rất là lưu ý quan trọng, tức là căn cứ của người chơi thì không thể gửi máy bay do thám vào để sửa được. Nhưng mà nếu như mà cái siêu pháo đài bay đó đang tấn công vào Titan thì chúng ta có thể sửa được bình thường. Và khi cái giá trị và chúng ta mỗi lần sửa là chúng ta cũng sẽ tốn cái phần thép kim loại, siêu kim loại này, một cái phần chơi khá là tốn kém nhỉ. Rồi Titan thì sao? Đấy, Titan này là được xây dựng là một cái công trình phòng thủ ở trong của liên minh, và được xây dựng để bảo vệ tất cả các căn cứ trong cái vùng mà cái ngôi làng đó đang được xây dựng, đang được bảo vệ. Và cái Titan này không thể được xây dựng ở những ngôi làng không hợp lệ này. Đó, không hợp lệ nhé. Hoặc là những ngôi làng đang cháy, hoặc là những ngôi làng mà đang sửa chữa là đều không thể xây dựng được anh em ạ. Cái này chúng ta cần phải lưu ý. Đấy. Và mỗi một thành viên trong liên minh có thể đóng góp một đơn vị quân đội đồn trú ở trong cái Titan đó. Và khi đồn trú thì có thể phản công tấn công lại những người chơi của liên minh địch. Và chúng ta cũng có thể sử dụng máy bay do thám để sửa chữa cái độ bền của Titan. Ok. Đấy, nghe cái này thì nó cũng giống như các cái trước thôi. Ok. Đó. Rồi, đấy là một vài thông tin liên quan đến hai cái công trình rất là hay là Combat Hub và cái phần nhà máy chế tạo siêu kim loại này nhỉ. Rồi, cái phần tiếp theo, hiện tại thì bản 8.0 thì nó sẽ hiện toàn bộ những cái búp mà người chơi có được vào một cái bảng thông tin. Cái này mình đánh giá rất cao về cái thông tin này. Hiện tại nó chia ra làm hai mục là kinh tế và quân đội. Búp liên quan đến kinh tế thì nó lại chia ra làm các mục ở đây. Và những cái mục này sẽ được nhận từ những cái phần thưởng nào thì nó liệt kê rất rõ ở trong này rồi. Ok. Tương tự như vậy ở quân đội cũng thế, nó chia ra làm mục là hỏa lực, rồi độ bền, rồi là tốc độ di chuyển, rồi sát thương. Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể lựa chọn từng phe rồi từng đơn vị khác nhau để hiển thị một. Ví dụ như là mình chọn phe của liên minh tự do là xe tăng hạng nặng, nhấn OK thì nó sẽ hiển thị ra là phần sát thương sẽ được nhận từ nguồn nào.
rồi tốc độ chạy từ nguồn nào. Đấy, một cái phần rút ngắn lại để chúng ta nhìn cho nó rõ hơn nha. Rồi, phần tiếp theo là liên quan đến cây công nghệ. Chúng ta sẽ có hai cái cây công nghệ mới là công nghệ Rally và Advanced Rally liên quan đến các cuộc biểu tình. Thì để mở khóa được cái Advanced Rally này, chúng ta cần phải nghiên cứu đầy đủ cái cây công nghệ Rally này trước. Rồi, ở đây chúng ta sẽ có hai cái công nghệ tiềm ẩn mà có thể xem qua. Mở rộng cái vùng Rally của cái siêu pháo đài bay lên thêm một làng nữa. Đấy, cái này là dĩ nhiên là phải kết nối vào cái đường. Mình cũng chưa rõ cái tính năng này nó sẽ như thế nào. Nhưng mà để nghiên cứu được cái mục Rally này, chúng ta sẽ cần phải có phần thép này. Đấy, thép này. Và cái thép này thì nhớ lại là chúng ta chỉ có thể là rèn ở trong cái nhà máy kia thôi. Và để rèn được thì chúng ta cần phải tiêu tốn cái này, là một cái cuộc chơi rất đắt đỏ. Đấy, rồi cái công nghệ tiềm ẩn cuối cùng là Next Gen Warfare, là cái này liên quan là có thể cho phép những cái nhà lãnh đạo cuộc biểu tình có thể tạo ra được một cái siêu pháo đài bay hoặc là một cái Titan mà có lượng quân đội đồn trú nó nhiều nhất. Bình thường nó là 12 thì bây giờ được cộng 1 nữa là nó sẽ thành 13. Được chưa? Như vậy là khả năng phòng thủ và tấn công của nó cũng sẽ cao hơn. Ngoài ra thì còn có các cái mốc khác nhau liên quan đến việc là tăng sản lượng sản xuất ra các cái loại thép hiện đại, thép siêu kim loại đó. Rồi là tăng sát thương lên các cái phần pháo đài của Hắc Quạ, rồi là tăng độ bền của Titan hoặc là độ bền của các quân đội. Cái này thì có lẽ là nó cũng bình thường thôi. Rồi mình sẽ quay lại vào một video clip gần nhất liên quan review chi tiết về cái cây công nghệ này cho anh em xem sau. Rồi còn có Advanced Rally thì mình vẫn chưa mở khóa được cái này, bởi vì là bên phần Rally này mình mới có một cái thôi chứ chưa có nhiều. Đấy, tiếp tục nghiên cứu thêm một cái công nghệ nữa vậy. Phần sĩ quan, chúng ta sẽ có thêm một sĩ quan lục quân, đó chính là anh chàng này, nhìn cầm một cái rìu giống như của người Viking. Đấy, người Viking thuộc Bắc Âu, khối Bắc Âu. Đấy, thì để kích hoạt mở khóa được anh chàng này thì chúng ta sẽ cần có một cái đơn vị SH là 8 sao trở lên thì mới mở khóa được. Anh chàng này là một anh chàng của phe sư đoàn tiên phong, có thuộc tính xe tăng, đánh nhau ở trên chiến trường và có khả năng phòng thủ. Và anh chàng này là anh chàng của 300 ngày. Anh chàng này sẽ có những kỹ năng là gì? Chúng ta hãy xem qua một chút. Cái kỹ năng chiến thuật của anh ta là có khả năng cung cấp khiên cho đơn vị xe tăng và trực thăng lên đến 1.500, có hệ số là 1.500. Và nếu như triển khai lên xe tăng và trực thăng thì anh ta còn cung cấp thêm 25% nữa là lên đến 1.750. Đấy, rất là đẹp. Tiếp theo, kỹ năng thứ hai là tăng kháng sát thương lên đến 20%. Kỹ năng thứ ba là tăng lượng độ bền lên đến 40% độ bền, nhiều hơn cả nữ bá tước gai anh em ạ. Và nếu như chúng ta không có điều kiện để đầu tư vào anh chàng này thì đây có lẽ là một trong số những kỹ năng rất là giá trị, bởi vì nó cung cấp cái lượng độ bền rất lớn cho chúng ta. Và kỹ năng thứ tư là kỹ năng đòn tấn công thường, có khả năng tăng được sát thương lên đến 30%. Tức là các phát bắn bình thường thôi. Đấy, là được tăng 30% sát thương. Và kỹ năng thức tỉnh của anh ta thì nếu như đơn vị xe tăng của anh ta dưới 20% HP, 20% độ bền thì nó sẽ nhận được thêm 50% kháng trong 10 giây. Còn nếu như anh ta đang được triển khai vào đơn vị là SH thì cái lượng kháng đó được tăng lên thêm 30% nữa, là tổng cộng 80% kháng. Đấy, một cái lượng kháng rất lớn. Tuy nhiên là một cái nhược điểm chí mạng của anh ta là cái skill này chỉ được kích hoạt một lần trong cái cuộc chiến của anh ta thôi. Có nghĩa rằng là chơi đến chết thì thôi. Rồi về độ hiệu quả của anh chàng này sẽ như thế nào thì có lẽ là chúng ta sẽ đợi ở trong các bài test tiếp theo nhé. Anh em đón chờ các video clip của mình. Rồi bây giờ là sĩ quan không quân thì không có gì cả. Ok. Rồi một thông tin quan trọng nữa, đó chính là liên quan đến đơn vị pháo chống tăng. Đấy, đây chính là một trong số những đơn vị mà nhận được rất nhiều sự quan tâm của cộng đồng người chơi Warpath. Trong cái bản roadmap gần đây thì nhà phát hành cũng đã nói rồi, pháo chống tăng có khả năng kích hoạt cái chế độ là phòng không. Đấy, anti-aircraft là bắn máy bay. Thế thì khi mà chúng ta kích hoạt cái chế độ bắn máy bay này, nó sẽ hiện đúng dạng của cái giáo pháo phòng không. Và khi ở trạng thái phòng không này chúng ta không thể di chuyển được. Đấy, chúng ta không thể di chuyển được. Mà muốn di chuyển thì chúng ta lại phải chuyển về chế độ bắn bình thường. Đấy, và khi bắn bình thường chúng ta sẽ có tầm bắn và ngắn hơn so với tầm bắn của pháo phòng không. Được chưa? Đấy.
Một cái thông tin đáng lưu ý nữa là chiếc pháo phòng không này được thay đổi, tăng cường tầm bắn, tăng cái tầm bắn lên. Khi mà nâng cấp cái đơn vị xe tăng, nâng cấp cái đơn vị pháo chống tăng này lên đến hiện đại thì cái tầm bắn của nó sẽ lên được đến 4 ô. Đấy, 4 ô. Và 4 ô này thì nó sẽ bằng với tầm bắn của các lựu pháo bình thường của sư đoàn của Liên minh Tự do hoặc là Đảng Trật tự. Nó bằng cái này. Nhưng với điều kiện là đơn vị pháo chống tăng này phải ở trạng thái hiện đại thì nó mới được 4 ô. Còn ở trạng thái chưa lên hiện đại thì nó vẫn đang là 3 ô thôi, nó rất là bé. Ok. Rồi, cái thông tin về khẩu phòng không thì chúng ta có thể nhìn thấy là cái sát thương bắn máy bay của nó là 323, một cái con số rất là lớn. Ở đây mình có một cái phép toán so sánh với đơn vị xe tăng hạng nhẹ để anh em nhìn thấy ngay. Đấy. Cùng là một đơn vị 6.0. Ở đây mình có hai đơn vị, một pháo phòng không và một chiếc xe tăng hạng nhẹ cùng là 6.0. Thì chiếc xe tăng hạng nhẹ này, cái súng phòng không của nó chỉ có sát thương là 21 thôi. Trong khi đó thì đơn vị pháo phòng không của chúng ta nó là 323, gấp rất nhiều lần nhá, gấp hẳn 150 lần, bắn rất thấm. Điều đó có nghĩa rằng nó có thể gây sát thương lên máy bay rất là nhiều nhá. Đấy, nó không giống như các cái đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Như vậy là cái tương lai sau này của các cuộc chơi, mình dự đoán nhanh ở trong cái video clip là sẽ là cái cặp bài là pháo phòng không đi kèm với các loại pháo bình thường. Đấy, để một là pháo phòng không sẽ làm nhiệm vụ cảnh giới ở trên bầu trời như thế này, còn pháo của chúng ta sẽ làm các đơn vị bắn ở mặt đất. Hai đơn vị này đi kèm với nhau. Trên bầu trời dĩ nhiên vẫn còn có thể có tiêm kích nữa nhá. Như vậy là cái xu hướng và cái meta sắp tới thì nó sẽ có thể thay đổi nhiều hơn nhá. Rồi, đấy là một vài cái thông tin cơ bản liên quan đến phiên bản mới mà mình muốn show cho anh em xem ở trong video clip này. Rồi, có lẽ là hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip khác liên quan đến cái đi tìm hiểu chi tiết hơn nữa về các cái điểm mới ở trong bản cập nhật mới nhé. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.